Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh kể chuyện đêm khuya của Tú Anh ngày hôm nay. Thì ngày hôm nay cũng là tập 2 của series lần này. Nhân vật chính trong câu chuyện của ngày hôm nay chính là em của bà ngoại mình. Mình xin phép được gọi dì này là dì Bích ha. Thì cái thời điểm mà diễn ra cái sự việc này á là dì Bích đã lấy chồng và theo chồng trở về Bình Phước để sinh sống cũng như là làm ăn ở đây. Thời điểm đó thì dì đã lấy chồng và theo chồng làm ăn sinh sống tại khu vực Bình Phước. Theo như mình được biết á, thì Dượng Tân này đã có một đời vợ trước rồi và cũng có với người vợ đó một cậu con trai. Anh này tên là anh Toàn ha. Thì thời điểm đó anh Toàn này mới tầm có 18-20 tuổi thôi. Dẫu mình là con của vợ trước nhưng theo lời dì Bích kể lại á, anh này anh rất là dễ thương, ngoan ngoãn, lễ phép nè, nói chuyện lúc nào cũng dạ thưa hết. Như người khác á, thì nếu mình là con của vợ trước mà thấy ba mình lấy vợ á, thì thường họ sẽ không có thích cái người vợ sau đó. Do là họ nghĩ cái người đó là người phá hoại hạnh phúc gia đình của họ. Nhưng mà ngược lại á, thì cái anh Toàn này ảnh rất là tốt với dì Bích. Và ảnh cũng rất là thường hay ghé nhà để thăm hỏi cũng như là ăn cơm cùng với ba và dì Bích ha. Mình sẽ nói sơ qua về cái khu vực mà dì Bích sống á. Ở cái thời điểm đó nó còn rất là hoang sơ. Do là nó cũng nằm cạnh bên biên giới Campuchia đó. Cho nên là đường ở đây á, là đường đất. Mà hai bên đường toàn là rừng cao su không à. Chưa kể là cái khu vực nhà dì Bích á, tuy là đông đúc dân cư ở nhưng mà cũng vẫn là đường đất. Phần lớn chủ yếu là những người dân ở đây là họ đi rừng nè, họ trồng cao su, trồng tiêu với lại là trồng điều. Cho nên là những cái ngôi nhà thường rất là cách xa nhau chứ không có được san sát như là ở dưới thành phố đâu. Nhà nào cũng có cho mình những cái khu vườn để mà trồng trọt hết. Cứ chiều chạng vạng trời tối á, là đã bắt đầu cảm thấy lạnh rồi. Thì cái ngày hôm đó là anh này ảnh đã đi nhậu với bạn bè mình về. Mà trời ngày hôm đó không biết tại sao thì mưa quá trời mưa đi. Mưa xuống làm cho đường đất nó trở nên trơn hơn bình thường. Cái đoạn đường mà anh Toàn ảnh đi về á, cũng không có đèn đường nhiều nữa. Thêm một phần nữa là do đang có máu men trong người đó mọi người, cho nên là chạy xe cũng nhanh. Cộng thêm với cái việc là vừa chạy xe nhanh nè, vừa không có thấy đường chạy xe do là quá say xỉn rồi. Cho nên là ảnh đã bị lạc tay lái, trợt bánh xe dấp vô cái ổ gà, té đập đầu chết tại chỗ luôn. Trời ơi, sau khi mà Dượng Tân biết được cái tin anh Toàn chết, Dượng Tân đau đớn vô cùng. Cái thằng con trai mà mình thương nhất, cái đứa con trai đầu tiên của mình, bây giờ nó chết rồi. Gọi coi như là ổng thất thần hết trơn luôn. Cho tới cái ngày mà anh Toàn được hạ huyệt á, thì Dượng Tân có nói như vậy với anh Toàn nè: "Con ơi, con chết rồi ba biết sống làm sao. Thôi bây giờ con dắt ba theo con luôn đi. Con đừng có bỏ ba lại như vậy mà. Mai mốt con về con dắt ba theo con luôn đi nha Toàn." Đó là Dượng Tân đã nói như vậy với anh Toàn đó. Mọi thứ sau đó vẫn diễn ra như bình thường cho tới cái ngày 49 của anh Toàn này. Người ta nói cái ngày đó là ngày mở cửa mã mà vong linh sẽ quay trở về đó mọi người. Thì ngày hôm đó Dượng Tân nè, Dượng đi nhậu về. Trời ơi, say xỉn bí tỉ rồi, không có biết trời trăng mây gió gì nữa hết trơn á. Về nhà là chỉ có leo lên giường mà ngủ thôi. Lạ một điều á, là bình thường dì Bích cũng không có quan tâm gì Dượng Tân lắm đâu. Tự nhiên cái bữa nay lại muốn đắp mền cho chồng của mình, mà ngặt một cái là đắp kín mít cho ổng từ đầu tới chân luôn nha. Nó giống như là một cái điềm báo trước. Mà nhà dì Bích của mình á, toàn bộ cửa nhà đều làm bằng cửa gỗ hết. Cho nên là khi mà có ai đó dặn cửa đi ra đi vô á, nó sẽ tạo một cái âm thanh rất là lớn. Tối hôm đó bà cũng lên giường ngủ như bình thường vậy nè. Nhưng mà không hiểu tại sao nha, bữa hôm đó là dì Bích không có ngủ được. Bà cứ nằm trằn trọc, bà thao thức, bà suy nghĩ cái gì đó mà bà không ngủ được cho tới nửa đêm. Cái lúc này tự nhiên cái bà nghe có tiếng mở cửa. Dì Bích lúc này còn chưa nghĩ gì đâu, bà chỉ nghĩ là ăn trộm thôi. Cái bà mới nghĩ trong đầu bà vậy nè: "Thôi chết mẹ rồi, giờ gặp ăn trộm rồi, để mình mở hé hé con mắt coi cái thằng ăn trộm này nó tính làm cái gì." Cái lúc này bà mới mở hé hé con mắt bà ra. Trời ơi, bà hoảng hồn. Mọi người thử tưởng tượng coi, lúc này dưới cuối giường là anh Toàn, anh đang đứng ở dưới đó, anh dòm như vậy nè. Mà lúc đó nha, là dì Bích ngủ có giăng mùng, cho nên là anh Toàn này chỉ đứng ở ngoài mùng nhìn vô thôi. Đó, nhìn chăm chăm như vậy nè. Nhìn đâu đó tầm độ 1 phút đó, thì lúc này anh mới mở miệng ra, anh hỏi dì Bích: "Dì ơi, dì có thấy ba con đâu không dì?" Lúc này dì Bích hoảng hồn hết trơn rồi.
hồn vía coi như là lên mây rồi. Từ nhỏ tới giờ đâu có bao giờ mà gặp cái chuyện như vậy đâu. Bây giờ cái thằng này nó chết rồi, vậy thì ai đứng ở đây? Trời ơi, nó chết nó hiện hồn về nó đứng ở đây. Trời ơi, quá sợ rồi. Cái bà mới nói gì nè: tao không có biết cái gì hết á. Xong cái anh Toàn này ha, anh mới im lặng một hồi, rồi anh mới nói tiếp như vậy nè: hồi nãy con có xuống nhà nội để con kiếm ba, mà con không có thấy ba ở đâu hết trơn á. Dì có biết ba ở đâu không dì? Dì chỉ cho con đi dì. Ba con hứa là ba con đi với con à. Bây giờ con về con dắt ba con đi nè. Trời ơi, dì Bích ta nói lúc này hả là bà không có còn nghĩ cái gì được trong đầu bà hết trơn á. Bà sợ dữ lắm rồi. Thử tưởng tượng mà là mình đi ha, mình gặp cái cảnh tượng đó đó, cho dù á là mình với cái người đó có từng có mối quan hệ tốt như thế nào đi chăng nữa, mà bây giờ người ta chết rồi, người ta về người ta nói như vậy đó, chịu nổi không? Sợ chứ sao không sợ mọi người. Cũng may cho Dượng Tân ha, ổng nằm kế bên, ổng ngủ ly bì rồi, ổng có biết cái gì đâu. Trong khi hồi nãy là dì Bích á, bà linh tính làm sao đó, bà đắp mền cho ổng kín mít từ đầu tới chân rồi, cho nên là anh Toàn này anh đâu có nhìn thấy đâu. Cái anh im lặng ha. Lúc này dì Bích mới nói gì nè: tao không có biết cái gì hết á. Mày đừng có hỏi tao. Mày đi đâu kiếm ổng thì mày đi đi. Hồi chiều giờ ổng đi đâu, ổng không có về nhà. Mày đừng có hỏi tao nữa. Là dì Bích chối bay bẫy luôn. Dì Bích đâu có dám nói là Dượng Tân đang nằm kế bên đâu. Đó. Xong cái anh Toàn anh không có nói gì hết ha. Ảnh im lặng thôi. Ảnh cứ đứng đó đó. Ảnh đứng hoài, ảnh dòm như vậy đó, cho tới tầm độ mà khoảng 3 giờ sáng đó, là khi mà gà cất tiếng gái đầu tiên á, là anh Toàn này anh từ từ anh tan biến mất. Và cũng từ đó về sau là kể cả Dượng Tân này luôn cũng không có thấy anh Toàn về lại lần nào nữa. Và đó cũng là kết thúc câu chuyện đầu tiên của ngày hôm nay rồi ha mọi người. Trời ơi, nghĩ thôi mà cũng thấy ghê nữa. Cái người đó người ta đã chết rồi mà người ta còn về người ta kiếm mình nữa. Không biết mọi người có tin thật sự không, nhưng mà hồi trước á, khi mà ông cố của mình chết á, mình có nghe bà ngoại kể á. Tại vì bà ngoại cũng tò mò như mình bây giờ vậy nè. Ở nhân gian người ta có quan niệm á, là 49 ngày người chết sẽ trở về. Thì lúc đó bà ngoại của mình cũng có đi ra rình. Lúc đó là ông cố của mình, cũng tức là cha chồng của bà ngoại mình đó, là chết rồi. Vừa chết được thất 49 ngày là bà ngoại mình có đi ra rình. Theo như bà ngoại mình kể, tại vì cái lúc đó mình mới có 3-4 tuổi à, cho nên là mình không có chắc là cái chuyện này mình kể đúng nữa. Bà ngoại kể cái lúc mà tao ra tao rình là tao thấy cái nắp mộ nó tách ra như vậy nè. Cái có cái cầu thang bắt lên. Mà mình có một cái thắc mắc là tại vì cái mộ mà đúng không mọi người, cái giống như cái hòm vậy đó là đã nằm trong đó rồi, thì đâu có cần nhất thiết phải có cái cầu thang bắt lên đâu. Thì mình nghe kể như vậy là có cái cầu thang bắt lên. Cái mộ nó như vậy phải không? Cái là mở cái nắp ra như vậy nè, là có cái cầu thang để bắt lên. Xong rồi là ông cố của mình leo lên cái nắp mộ ngồi khóc. Đó là cái câu chuyện nó là như vậy. Tới bây giờ mình vẫn không có tin cái câu chuyện đó là có thật, nhưng mà đó là do chính bà ngoại của mình đã kể lại ha. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua tiếp cái câu chuyện thứ hai. Cái câu chuyện thứ hai này cũng có liên quan tới gia đình của dì Bích, nhưng mà dì Bích không phải là nhân vật chính. Nó cũng không hẳn là thiên về ma quỷ, nhưng mà nó lại nói về một cái nhân quả. Nếu mà mọi người không tin về cái chuyện báo ứng á, thì mình nghĩ là mọi người nên nghe cái câu chuyện này nữa. Mình sẽ kể sơ qua cái công việc của gia đình dì Bích trước đi ha. Là thời điểm đó đó, nhà dì Bích là có mở một cái nhà hàng quán nhậu tại cái khu vực này. Do là nhu cầu của người dân ở đây á, họ chỉ thích ăn đồ tươi sống thôi, cho nên là cái nhà hàng này á, lúc nào nó cũng có những cái con vật còn sống hết. Ví dụ giống như là kỳ nhông nè, kỳ đà, rồi gà, rắn, chuột, rồi các kiểu gì đó, thì đều là những cái con vật còn sống hết, để mà nhằm phục vụ cho cái nhu cầu ăn uống của người ta đó mọi người. Cái thời điểm đó đó là dì Bích mới sinh em bé, cho nên là không thể nào vừa quán xuyến việc buôn bán và cái việc chăm em được. Thì dì Bích mới muốn là sẽ mướn một bà vú. Bà ngoại mình á, thì ở dưới quê có một người bạn rất là thân, chơi thân từ hồi nhỏ cho tới lớn luôn, do là ở chung một xóm đó. Chơi từ lúc mà còn nhỏ xíu cho tới cái lúc mà lấy vợ lấy chồng cũng còn chơi với nhau nữa. Cái bà này nè, bà tên là Hoa. Cái bà Hoa này, bà ly dị chồng rồi, bà đi làm đủ thứ nghề để kiếm sống hết. Do là nghe dì Bích này ở trên đây muốn tuyển vú em, cho nên là bà đã xin để được đi làm trên nhà dì Bích. Ban đầu là bà chỉ có giữ em thôi, nhưng mà sau này là bà kiêm luôn cái việc làm bếp. Có nghĩa là
Khi mà khách tới á, người ta muốn ăn con gì là bà sẽ đi vô bếp để bà thịt con đó cho người ta ăn, là bà giết tại chỗ cái con đó luôn. Mà mẹ mình kể á, là cái thời điểm đó đó, bà này bà làm ăn được dữ lắm. Bà là bà vú mà bà đeo vàng khủng khiếp, dây chuyền 1 cây, lắc tay 1 cây. Cái bà này bà còn để dành tiền bà gửi về quê để mà sửa chữa nhà cửa dưới quê nữa. Làm được một thời gian vậy đó, tự nhiên cái bà nói bây giờ bà bị nhức xương quá à, mà bà không biết làm sao nữa. Thôi bây giờ chắc là phải đi khám. Thì bà đi khám á, thì bác sĩ có nói như vậy nè: bà á, là bà bị đau dây thần kinh tọa rồi. Bây giờ bà không có làm việc nặng được đâu. Nói chung là cũng hạn chế làm việc đi, nghỉ ngơi nhiều hơn, chứ không là sau này bà sẽ bị liệt và không có đi lại được nữa đó. Rồi thì nghe bác sĩ nói vậy, cho nên là cái bà này bà mới sợ, bà đâu có dám đi làm nữa. Thì bà mới lên nói với dì Bích chứ: thôi giờ chắc tao xin nghỉ quá mày ơi. Giờ bác sĩ nói tao như vậy đó, chắc tao phải về quê rồi chứ tao đâu có làm được nữa. Thôi không mấy mày kiếm người khác đi ha. Bây giờ tao đi về quê tao chữa bệnh cho tao. Mai mốt mà tao khỏe khỏe thì tao lên mày tao làm lại. Cái dì Bích mình cũng mới nói: vậy thôi bà về quê đi. Bà về quê bà chữa bệnh bà trước đi, rồi có gì mai mốt bà khỏe rồi bà nói tôi, rồi lên đây làm lại với tôi. Thì trong cái thời gian mà bà Hoa này bà về quê thì dì Bích mình cũng có mướn người khác. Cái thời điểm mà bà Hoa bà về quê á, hồi xưa á, đi làm cho dì Bích á, cũng may là có tiền, cho nên là cũng có nhà cửa để ở. Còn cái số tiền trong người của bả với lại cái số vàng mà bả đeo trên người á, vàng thì cũng phải bán, tiền thì cũng phải xài. Tại vì giờ đâu có đi làm được đâu, mà còn phải chữa bệnh nè, còn phải lo tiền sinh hoạt hàng ngày nữa. Xài từ từ rồi cũng hết. Cho tới cái ngày hôm đó nha, tự nhiên không biết làm sao mà cái bệnh bà này nó trở nặng mà nó không có cái biểu hiện gì rõ ràng hết trơn á. Mà uống thuốc á thì không có hết. Xong rồi mới chở bà này bà đi bệnh viện. Vô tới bệnh viện á, người ta khám quá trời mà đâu có ra bệnh gì đâu. Xong rồi mới trả bả về. Cái ngày hôm mà trả bả về á, vừa về tới nhà là bả hấp hối. Lúc này nè, con gái của bả mới đi ra chùa Giác Long ở dưới Phụng Hiệp á mọi người, là cái khu vực Cần Thơ đó. Là con gái của bả mới đi ra đó để mời một cái sư cô vô tụng cho mẹ của mình trong những cái phút cuối đời. Mà lúc đó sư cô vô không có kịp. Cái lúc đó đó, ở nhà thì bả có la lên như vậy nè: đừng có cắn tôi nữa, đừng có mổ tôi nữa, đừng có xé tôi ra nữa, tôi đau lắm, tôi đau dữ lắm. Là bả nói như vậy. Xong cái người ta với lại con gái của bả mới xúm lại hỏi: sao vậy mẹ? Bà làm sao vậy? Sao mà ai cắn bà? Ai mổ bà? Ai làm gì bà? Bà từ từ đi mẹ ơi, sao vậy? Sao vậy? Thì bả mới la lên như vậy nè: gà ơi, rắn ơi, kỳ nhông ơi, kỳ đà ơi, rùa ơi, đừng có mổ tôi nữa, đừng có cắn tôi nữa, tôi sợ lắm, tôi biết lỗi tôi rồi, tha cho tôi đi, tôi sợ dữ lắm rồi. Đừng có lại đây, đừng có cắt cổ tôi, đừng có làm như vậy. Đó là bả la như vậy cho tới khi mà bả chết luôn. Tới cái lúc mà bả chết rồi á, thì sư cô lúc này mới vô tới. Cái sư cô mới nhìn vô mặt bả như vậy nè. Sư cô suy nghĩ cái gì đó, xong rồi sư cô mới rờ lên người bả, rờ từ đầu cho tới chân. Sư cô mới nói như vậy nè: mọi người có nghe trước khi chết cái người bệnh này người ta có nói cái gì không? Thì lúc này con gái của bả mới kể lại toàn bộ sự việc nãy giờ đó. Người sư cô này mới nói như vậy nè: cái hương linh này nè, sau này chết rồi á là không có được đầu thai làm người đâu. Một là đầu thai vô cõi ngạ quỷ, hai là phải dạo đường súc sanh, chứ không thể nào mà đầu thai làm người trở lại được. Do là lúc còn sống á, làm quá nhiều việc ác, sát sanh hại vật nè, mà không có biết tu tập. Cái lúc mình còn sống á, mình phải đặt cái nền móng cho mình phải biết tu tập để mình ăn năn sám hối, thì khi chết á mới được nhẹ nhàng thanh thản. Thì lúc này con gái của bà nói như vậy nè: má con chết á là con có mời thầy về để tụng niệm cho má con, với lại là con cũng có cúng dường cha tăng làm thiện tích đức, thì con sẽ hồi hướng cái phước này về cho má để cho má mau được siêu thoát. Lúc này sư cô mới nói tiếp như vậy: con có làm thiện tích đức, có cúng chay tăng á, cái việc đó nó chỉ làm an lòng người sống thôi. Còn người chết á thì người ta vẫn phải lãnh cái hậu quả của người ta, chứ không có thể nào mà hồi còn sống á mình gây nghiệp rồi cái lúc mà mình chết á mình cúng vậy là hết đâu con. Nếu mà nó có hóa giải được á thì cũng chỉ là một phần rất là nhỏ thôi. Mẹ của con vẫn phải chịu những cái tội nghiệp mà mình đã gây ra, là nguyên văn là lời sư cô đã nói như vậy đó. Và thật ra là từ hồi mình biết tới cái công việc làm ăn kinh doanh của dì Bích và những cái câu chuyện xảy ra xung quanh đó,
thì mình tin là cái chuyện báo ứng nó có thật nha mọi người. Thật ra là sau này dì Bích của mình cũng đã đóng cửa cái quán ăn nhậu đó rồi. Và đó cũng là kết thúc tập 2 của ngày hôm nay ha. Nếu mọi người yêu thích những câu chuyện của ngày hôm nay thì đừng quên nhấn đăng ký kênh cũng như là nhấn like, share và để lại bình luận phía bên dưới để ủng hộ tinh thần cho mình nha mọi người. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Hẹn gặp lại mọi người ở tập sau nha. Chúc mọi người có một buổi tối vui vẻ trước khi ngủ nghe chuyện của Tú Anh và ngủ ngon nha mọi người.